Ok, Thuận chào tất cả mọi người xem video luôn ha. Nay ngày 30 bắn pháo hoa còn thị xã Công anh em nào có coi clip thì lên xem nha. Đó, chúc tất cả mọi người dồi dào sức khỏe luôn, làm mọi việc thành công, có gì được đấy ha. Chạy sự như ý luôn. 12 là chạy lên được. 12 cái nào đây? 12 Đây cũng gần 12 giờ ha, gần bắn pháo hoa. Nãy đông người quá mình không quay được ha. Giờ mấy khu trò chơi cũng dẹp lại, nghỉ ngưng ha. Chào bắn pháo hoa. Đó, đi xem vòng cho anh em ha. Hôm nay cũng rất là đông ha. Cô hai. Nãy đông lắm rồi cả nhà, tại gần bắn pháo hoa thì mấy trò chơi nó cũng nghỉ bớt á. Nào có nhà quý vị có thể chọn chỗ này vô. Biết tưởng đâu 2 tháng. Dạo vòng ha, anh em đợi tí nữa bắn pháo hoa mình cho quay cho xem ha. Rất là đông luôn. Đây khu này khu vui chơi ha, còn khu này đông ra bớt rồi ha. Nãy mình đi là chen chân không lọt luôn á. Còn khu này là khu hỏi sưng chụp hình. Bánh đồng xu, bánh con cá, bánh sương, ô mai kéo sợi bánh xích, cầu vòng đặc biệt không ngon. Khá đông luôn ha cả nhà. Và này thơm. Đây Giang bắn pháo hoa nha nha. Nhà ba chưa không có đèn. Kia có bóng. Anh em đây đang rất đông ha. Gió mới đi rồi, gió. Vô. Đi đi. Tao quay ngoài sau vậy không? Quay sau vậy không? Quay thấy tao chứ mày đứng rồi. Quay góc xíu xíu nè ha.
Còn bắn mày mấy phút? Còn mới có 8 phút mà.
Giang. Tao quay chụp cái chân